Hồ này là hồ gì? Hình như đây là khu gì nhỉ? Bún Khuỷu Phủ Lý. Đi ăn bát bún chạy 3 quãng đồng. Quá khủng khiếp luôn. Đi cái lằng ngoa lằng ngoằng cái này mà không biết có không. Ở đấy nó quay phát vòng rồi đi đường nào đây. Hết cái hồ này rồi, bây giờ sang cái khu vực này. Lên nữa chứ. À thế được rồi. Ok. Quán này là anh em mình ăn một lần rồi đúng không? 2 lần. 2 lần à? Vâng. Thế như lần nào mình đi gì mình sẽ ở đây ạ. Khuỷu. Ông Hiếu ông mê cái gì đây? Mê kinh người. Ok, 2 má 1 không hành, chờ tớ tí. Má nọng. Trong này là cái gì không Hiếu? Đấy là sụn mắt anh ơi. Ôi, sụn mặt lại. Má em có Ngồi ngoài đi, ngồi ngoài đi. Sụn mắt, ốc, bò, chân giò, mọc. B2 này vào trong nhà bạn số 6. Cho mỗi người bát bún khuỷu nhá. Khuỷu đấy không đủ đâu anh nhá. Thế thì cho tối đa khuỷu đi, còn lại cho móng giò mọc nhá. Khuỷu móng mọc đi. Có ăn má không? Ăn má. Má khuỷu ở đâu là má? Xem không ngoài ngồi cho thoáng. Xem bao nhiêu Thôi cái gì này, cái gì này? Cái món này. Má. Dài. Cho 4 khuỷu này, 3 móng, 3 má. Chia nhau cho dễ. Anh ơi, em cho mỗi bát đầy đủ, mỗi bát đều đầy đủ đồ được không ạ? Móng, khuỷu, má, giải móng. Ok, thế tốt quá. Anh ngồi đi. Ông rau sống quay làm gì? Quay chỗ nào? Đấy. Cầm đây. Sau về sẽ dẫn mọi người đi ăn một cái hàng chuyển vào đấy, chuyển vào nóng. Rồi. Anh Caro, hay Chuyển vào. chỗ này là cũng được, mà bên kia chỗ công an cũng được. À chuyển sang rồi à? Đây. Một bát rất là đầy, có khuỷu này, khuỷu này. Khuỷu à? Mọc này. Đủ ra. Má, cái này là cái gì nhỉ? Má. Không phải má, cái này không phải má. Dài. Nhiều quá nhỉ. Ăn cái này chưa ăn làm sao được. Hình như hôm nay ít cỗ sao thiếu cỗ ra ông cho ăn cái này trước. Đỡ nôn cỗ. Khổ. Mỗi người bát bún này. Rồi, mỗi người 2 bát này. Vừa bún vừa mọc. Đấy, thật vậy. Ăn ít thôi. Ăn một tẹo thôi để... Mình bảo là ông thắng ông cho ăn thế này chắc là chưa ít cỗ, chưa cỗ sao ông cho ăn thế này. Bát thì to mà anh cứ gắp kiểu lêu vêu thế này bao giờ hết rồi. Cầm tay anh ạ. Tới này xong cái gì? Đấy. Ông này đúng là bản lĩnh này. quá. Đấy, chanh luôn. Nhưng mà nó Đường nó bé hơn đúng không? em mà ngực cái này mà em lết ra nó còn tốt hơn đi. Đây nó trước mặt đấy, rẽ trái. Rồi mới chờ. Lê Công Thanh. Ủa, sao nó rẽ Nguyễn Viết Xuân nhỉ? À. Kia chợ Bầu. Đầu kia là có cái chùa Bầu, chợ Bầu này, đúng rồi, chợ Bầu này. Đó, mưa to rồi. Để em đi khám phá cái quán này. Ôi có mấy cái chum đựng rượu anh ạ. Đấy, cà phê vườn đấy, bên sông. Bàn này. Có xích đu, ghế bê tông, giả gỗ. Có xích đu.
mấy cái cây xanh. Cây này to này, cổ thụ. Bên này là sông, dưới này là sông đáy, sông đáy quê mình. Rồi uống cái nước này cho nó tinh khiết này. To hơn cả tim của thịt con. Là đây đây. Cái cảnh như này đúng rồi chúng mày. Cái gì đây? Cái gì đây? Đồng quê. Ai cho tiền đấy? Đang vừa mà xích nói không? Anh cho tay đây là nó nhảy. Nhưng mà cho ít thôi, ít một thôi. Cả quá đẹp luôn. Này, một con này cực to luôn nhá. Rồi, anh đừng có đập như thế. Con này nhá, toàn là 4-5 cân đấy. Không như bể nó đẹp. Cá rất đều và đẹp. Giá đều đẹp nhưng mà nhà này được cái hơi là kỳ công đấy. kỳ công mà nước lọc thường xuyên. Anh cho thêm tí nữa đi, cho sát đây này, cho nó vào đây này. Đây nhá, vào đây nhá. Cho vào đây, cho nó thích đấy. Vào đây ăn đi. Dựng được luôn. Được nhá, nhìn xuống nhá. Sướng quá sướng luôn. Để thư giãn nhá. Và toàn con to đấy. Con nào con đấy còn 3-4 cân đấy. Không đùa đâu. Nuôi quá đỉnh luôn. 3-4 cân con đấy. Đấy là đơn giản đâu. Đẹp lắm. Mê luôn. Ngắm cá tí ấy. Quá đỉnh luôn. Cho nó ăn. Ngón tay mình có ăn nhỉ? Ôi đừng quá đâu nhỉ. Ôi nó không ăn nữa thôi. Ôi. Con nhào kiếp nhỉ. Kinh nhỉ. Cái này nhá, nuôi cái này nó kỳ công lắm, không có đơn giản đâu. Để đẹp nhỉ. Cho tôi quay đến nước này xem này. Cho tôi quay đến nước này. Đấy. Nước em xem. Nhưng mà quay nước này thì đã biết được như thế nào. Mình phải lật cái này. Nước để mình. Nhưng mà mình phải lặn xuống cơ. Chưa đến mà mới ấy được kìa. Mình không lặn xuống thì mình làm sao không biết được như thế nào. Anh thấy chưa? Ngâm nước thoải mái mà. Cái này 10 mét cơ mà. Tức là chịu áp lực 10 mét. 10 mét. Chỉ được 10 mét thôi. Sâu hơn 10 mét thì anh phải có cái Tức là 10 cái bảo vệ, 10 không bảo vệ. à? Hả? 10 AT là 1. Cái gì? 10 AT là 1. 10 AT là cái gì em không biết, nhưng mà cái máy này ấy là nó bảo là nếu như mà dùng máy không là chỉ được sâu đến độ sâu 10 mét. Một AT. Nếu như mà độ sâu quá 10 mét đấy thì là áp lực nước ấy nó bị tràn vào. Anh em ơi, em ngâm thoải mái này, nhưng mà mình ví dụ mình đưa xuống dưới mình có nhìn thấy mẹ gì đâu. Nhìn trên này còn đẹp hơn. Xuống dưới không thấy gì. Anh cho tay đây là nó nhảy. Nhưng mà cho ít thôi, ít một thôi. Cả quá đẹp luôn. Này, một con này cực to luôn nhá. Rồi, anh đừng có đập như thế. Con này nhá, toàn là 4-5 cân đấy. Không như bể nó đẹp. Cá rất đều và đẹp. Giá đều đẹp nhưng mà nhà này được cái hơi là kỳ công đấy. kỳ công mà nước lọc thường xuyên. Anh cho thêm tí nữa đi, cho sát đây này, cho nó vào đây này. Đây nhá, vào đây nhá. Cho vào đây, cho nó thích đấy. Vào đây ăn đi. Dựng được luôn. Được nhá, nhìn xuống nhá. Sướng quá sướng luôn. Để thư giãn nhá. Và toàn con to đấy. Con nào con đấy còn 3-4 cân đấy. Không đùa đâu. Nuôi quá đỉnh luôn. 3-4 cân con đấy. Đấy là đơn giản đâu. Đẹp lắm. Mê luôn.
Ngắm cá tí á. Quá đỉnh luôn. Cho nó ăn. Ngón tay mình có ăn nhỉ? Ơ được bán đâu nhỉ? Ôi nó không ăn nữa. Ôi ôi. Ôi. Con nhào kiếp nhỉ? Kinh nhỉ. Cái này nhá, nuôi cái này nó kỳ công lắm. Không có đơn giản đâu. Để đẹp nhỉ. Cho chúng quay dưới nước cho anh xem này. Ừ. Cho chúng quay dưới nước này. Đây. Quay nước cho anh xem. Nhưng mà quay nước này thì đã biết được như thế nào. Mình phải lật cái này. Nước đã mình. Nhưng mà phải lặn xuống cơ. Chưa đến mà mới thấy được kìa. Mình không lặn xuống thì mình làm sao không biết được như thế nào. Đấy, anh thấy chưa? Ngâm nước thoải mái mà. Cái này 10 mét cơ mà. Tức là chịu áp lực 10 mét. 10 mét. Chỉ được 10 mét thôi. Sâu hơn 10 mét thì anh phải có cái Là 10 cái bảo vệ. 10 Không bảo vệ. AT Hả? 10 AT là 1. Cái gì? 10 AT là 1. 10 AT thì cái gì em không biết, nhưng mà cái máy này ấy là nó bảo là nếu như mà dùng máy không là chỉ được sâu đến độ sâu 10 mét. Thế là 1 AT. Nếu như mà độ sâu quá 10 mét đấy thì là áp lực nước ấy nó bị tràn vào. Anh em ơi, em ngâm thoải mái này, nhưng mà mình ví dụ mình đưa xuống dưới mình có nhìn thấy mẹ gì đâu. Nhìn trên này còn đẹp hơn. Xuống dưới không thấy gì.